Alo, chào các bạn, chào mọi người và chào tất cả các quý vị khán giả. Hôm nay mình lại trở lại một cái chủ đề cắm tivi như thế nào cho đúng cách, và mình sẽ nói nhanh chóng luôn, gọn gàng luôn. Nói dài dòng thì bảo là lắm mồm, nói ít thì lại bảo là ôi rồi tôi nói vơ nói vẩn, không thuyết phục. Vậy là sao? Khi người ta nói một câu chủ đề một cái, người ta nói một cái thôi thì người ta sẽ nói phẹt một cái xong. Cắm tivi có nên rút ra hay không? Nói phẹt cái có hoặc không. Như vậy thì ai tin, đúng không? Nói bâng quơ, nói vơ nói vẩn, nói phải có giải thích. Bình thường thì cắm như thế nào mà ít khi đó học. Nhưng mà mình nói về đây là cái tính ổn định. Nhưng mà ai tâm lý mua tivi về ai chả muốn dùng lâu bền mà không bao giờ muốn mang đi bảo hành hết. Kể cả sau 2 năm là vẫn phải muốn dùng thêm 5, 7 năm đến 10 năm nữa, đúng không? Vậy thì làm như thế nào thì cho nó được bền nhất và an toàn nhất? Hôm trước mình có làm một cái clip rồi, các bảo là đừng có rút ra, để như vậy thì rút ra là đôi khi là phản tác dụng. Có khi còn tệ hơn là các bạn để nguyên. Nhưng hôm nay mình lại làm một clip khác để phân tích một chút hơn nữa, là các bạn muốn rút ra là rút ra nhưng phải rút đúng cách. Đầu tiên mình sẽ nói về cái chuyện là tại sao ở đây có một cái rắc như thế này, và tại sao nó lại làm một bên là vuông, một bên là tròn, và khi cắm vào cái đầu như thế này thì chỉ cắm được có một chiều duy nhất, và không thể đảo nào con nào đảo chiều lại được. Không phải là người ta làm như thế này cho nó chắc. Và đây là PS1, có loại tròn loại vuông, và trên cái rắc của máy tính, đầu cây máy tính thì các bạn để ý nó có 3 chân liền và không thể đảo chiều, nó chỉ cắm được có một chiều. Kể cả cái đầu chuôi của nó, các bạn khi cắm lên tường thì các bạn cũng có cái thói quen là cắm thế nào cho nó gọn thì nó mới thiết kế cho cái tự quặt như vậy. Nhưng mà theo thực tế trải nghiệm thì người ta thấy là không việc gì. Sau rất nhiều năm tháng, một số hãng điện tử người ta nói rằng làm mà người ta dùng bền quá rồi thì bán hàng cho ai. Có hãng thì người ta làm tròn, cắm kiểu nào cũng được, xoay kiểu nào cũng được, nhưng có hãng thì nó lại làm vuông cạnh. Nhưng bây giờ mình phân tích một chút. Sau khi mà nguồn nó đi qua bộ nán cầu, đúng không, mình sẽ vẽ một cái sơ đồ đấy. Sau khi bất kỳ một cái bộ nguồn nào cũng đều sẽ đi qua một bộ nán cầu, và nó có hai pha, một pha lửa, một pha nóng. Thì cái pha lửa sẽ có xung dương, pha lửa và pha mát cũng có xung dương, nhưng nó ít hơn cái pha lửa rất là nhiều luôn. Và khi đó hai con diode nó sẽ nắn vào trong bộ nguồn. Nhưng mà khi các bạn cứ cắm một chiều như vậy thì cái con phía trên nó cứ thế là dẫn, còn con phía dưới thì nó sẽ dẫn ít hơn, và cái tính ổn định của nó sẽ là rất cao. Nhưng khi các bạn đánh đầu chiều thì con phía dưới sẽ lại dẫn mạnh hơn và con phía trên lại dẫn ít hơn, và lúc này cái nguồn điện đi vào nó không được, nó lại phải đảo cái pha dương xuống dưới. Cái xung nó thay đổi, nó đã bị thay đổi, cái xung đi vào trong cái tụ nó đã bị thay đổi một chút. Tức là mình nói về cái tính ổn định, mình muốn nói về cái tính ổn định và cái độ bền của nó lên đến hàng mấy, dùng được bền lâu. Vậy thì các bạn phải làm như thế nào? Phải làm như mình nói đây. Có hai phương án thì các bạn làm. Thứ nhất là các bạn rút ra. Đương nhiên rồi, một cái tivi mà các bạn ít dùng hơn thì tất nhiên nó sẽ bền hơn là các bạn dùng cắm liên tục. Bởi vì hôm trước mình có phân tích đó, nó chỉ là tiêu thụ một cái dòng điện rất là nhỏ, cực kỳ. Nhưng các bạn muốn an toàn hơn và muốn bền hơn nữa thì các bạn rút điện ra. Nhưng rút điện ra thì rút như thế nào đây ta? Các bạn sẽ rút ra như thế nào thì các bạn cắm vào như vậy. Có nghĩa là các bạn không đảo cái phích cắm mà các bạn cứ giữ nguyên một chỗ, giữ nguyên một chiều. Các bạn cứ giữ nguyên, các bạn không thay đổi gì hết. Hơn hết là các bạn đánh dấu lại. Ở đây mình còn có một cái chiêu nữa nhưng mà mình chưa nói. Còn đó, ở đây thì mình phân tích đến thế thôi. Còn mình còn sẽ phân tích thêm, tùy các bạn tin hay không, đó là tùy. Cách thứ hai đó là các bạn làm công tắc cho nó. Cái này tiện nhất, bật tắt là hết luôn. Còn cái chuyện ở trên tivi á,
các bạn tắt. Có loại nó tắt một phát là tắt nguồn luôn, nhưng cái loại càng đời mới về sau này á, tắt chưa phải là hết, kể cả là các tắt cái nút nguồn ở ngay dưới đáy TV. Các bạn lấy điều khiển này bấm mà nó lên, có nghĩa là có một chút điện ở trong đó để nó nuôi cái bộ nhớ, để nó khởi động kích hoạt nguồn chính chạy. Các bạn nên ưu tiên cái điều này và các bạn chả làm sai cái gì. Còn nếu nó vẫn như thế, nó vẫn hỏng, đó là do TV chứ không phải là do, không phải là lỗi do cái cách bạn thực hiện.